Các bạn đang xem trên tay tôi đó là cáp còi của dòng xe Mitsubishi Pajero Sport. Đây, cáp còi hay gọi là vòng dây túi khí của dòng xe của con Mitsubishi Pajero Sport. Thì trong quá trình mà chúng ta lưu thông xe trên đường thì một thời gian để dẫn đến nó bị hỏng cái cáp còi này, thì kết nối vào chỗ trong túi khí để nó bảo vệ khi mà chúng ta lái xe trên đường. Thì phụ tùng Hàn Việt chuyên nhập khẩu và phân phối đầy đủ phụ tùng của dòng xe Mitsubishi Pajero Sport tại thị trường Việt Nam với giá thành cực kỳ cạnh tranh. Đây, cáp còi hay vòng dây túi khí thì các bạn sản phẩm của chúng tôi nhập khẩu từ Thái Lan về và phân phối tại thị trường Việt Nam. Thì các bạn mà có nhu cầu thay thế phụ tùng của dòng xe Mitsubishi Pajero Sport thì các bạn vui lòng liên hệ phụ tùng Hàn Việt. Đến với chúng tôi thì các bạn hoàn toàn yên tâm về chất lượng và giá cả tất cả hàng hóa dòng xe Mitsubishi tại thị trường Việt Nam.